Kênh sáng tạo Đ&C2 xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cho các bạn chế một cái máy quạt điều hòa nha. Thì cái quạt điều hòa này để dành khi mà chúng ta xài ở trong phòng, để vô những cái tháng ngày nóng nực đó, thì phòng chúng ta không có máy điều hòa thì chúng ta dùng cái quạt này thì để cho nó ra cái không khí cho nó mát mẻ hơn. Thì cái quạt này thì cũng đơn giản thôi, mình chỉ dùng một cái quạt CPU thôi các bạn. Thì ở đây mình có mấy cái quạt của CPU, nhưng mà mấy cái quạt này thì cái đúng ra mình tính chế 2 cây gì, nhưng mà 2 cây này mình thấy cái độ gió nó ra nó không bằng một cây này nha. Thì ở đây mình có cái cây này nó chạy điện 12V, thì cái cây này thì nó chạy cái gió nó mát hơn, hiệu quả hơn, thì mình sẽ lắp lên như vậy đó. Rồi ở phía này mình sẽ móc 6 lỗ để mình cho nó thoát cái hơi lạnh ra đây nha các bạn đó. Rồi khi mà chúng ta xài thì chúng ta để nước đá vô, để nước đá vô nó rất là tiết kiệm đá nha. Thì chúng ta để chừng 1000 nước đá thôi là chúng ta có thể quạt mấy tiếng đồng hồ. Mấy tiếng đồng hồ thì chúng ta chỉ có tốn 1000 nước đá thôi, nhưng mà nó rất là mát mẻ cái không khí trong phòng chúng ta xài là vô cái tháng ngày nóng lực rồi đó. Rồi thì bây giờ mình tiến hành mình làm nha.